Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tin nghịch, sau khi Vương Lâm trở ra từ cổ thần chi địa và tìm mọi cách đột phá Nguyên Anh thất bại, anh ấy đã lập tức đi tìm hiểu nguyên nhân. Sau khi đọc được một cuốn sách lưu lại về cực cảnh thần thức, Vương Lâm mới ngã ngửa, bởi vì điều trong cuốn sách đó viết, người có cực cảnh thần thức muốn đột phá cảnh giới kết đan là hoàn toàn không thể, chỉ có phế đi cực cảnh thần thức và tu luyện lại từ đầu thì mới có thể đột phá. Thế nhưng, nếu tu luyện lại từ đầu, vậy thì rất mất thời gian, thậm chí có thể bỏ mạng nữa. Bởi vậy, Vương Lâm đã chọn cách làm theo thần đạo thuật của Chiến Thần Điện, đó là ngưng tụ phân thân. Sau đó, khi phân thân đạt tới Nguyên Anh kỳ, phân thân và chủ thân hợp nhất, lúc đó bản thân chắc chắn sẽ đột phá. Nghĩ là làm, sau khi thoát khỏi sự truy đuổi của một lão quái tu vi sâu không thấy đáy, Vương Lâm đã liền dùng truyền tống trận để đi tới nơi khác. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở tại một nơi khác, đó là Sở Quốc, một quốc gia giáp với Tuyên Vũ Quốc và Hỏa Quốc. Ngay lập tức khi đến đây, Vương Lâm liền tới gần Vân Thiên Tông để quan luyện. Sau đó không lâu sau, Vương Lâm liền thực hiện kế hoạch đột phá Nguyên Anh kỳ, đó là luyện ra phân thân và tất nhiên anh ấy cũng thành công. Tuy nhiên, sau khi phân thân ra đời, dị tượng đã bạo phát khiến khắp nơi chú ý, bởi vậy Vương Lâm đã rời đi tới một nơi khác. Không lâu sau, phân thân của Vương Lâm mới xuất hiện và đi tới Vân Thiên Tông tham gia tuyển chọn đệ tử. Lần này, cuộc sống mới của Vương Lâm bắt đầu từ số 0, tu vi mới chỉ là ngưng khí kỳ tầng 2. Tuy nhiên, với trí tuệ vốn có lưu lại, bằng vào một chút mưu mẹo, Vương Lâm đã vượt qua cửa ải đầu tiên và được một người tên Chu Lâm nhận làm đệ tử. Tại đây, sau khi nhập môn, Vương Lâm được người kia tặng cho 3 viên đan dược. Thế nhưng, trải qua quá trình tu tiên khi xưa, Vương Lâm đã cảnh giác hơn. Bởi vậy, đan dược anh ấy chưa dùng ngay mà cho tiểu thú sử dụng. Còn mình, Vương Lâm vẫn lẳng lặng tu luyện như bình thường. Thời gian cứ thế qua đi, Vương Lâm trải qua hành trình ở tại Vân Thiên Tông một cách bình yên giống như những đệ tử khác. Đến một ngày, Vương Lâm gặp được Trình Hiển, thanh niên kia vì lòng si mê phái đẹp nên đã năn nỉ Vương Lâm trợ giúp. Thế nhưng, Vương Lâm cho tới giờ này, trong lòng hắn, Lý Mộ Uyển mới là người đẹp nhất. Thế nên, các cô gái khác chẳng thể làm anh ấy động tâm. Tuy nhiên, sau khi tên kia năn nỉ, Vương Lâm cuối cùng cũng chịu giúp. Sau đó, hai người đi tới gặp sư tổ của Vương Lâm. Chớ trêu thay, sư tổ của Vương Lâm lần này lại chính là Lý Mộ Uyển. Và rất nhanh, vừa khi gặp mặt, Vương Lâm đã liền nhận ra người con gái ấy. 200 năm không gặp, Lý Mộ Uyển vẫn thế, chỉ khác nàng giờ đây đã là trưởng lão của Vân Thiên Tông. Thế nhưng, Lý Mộ Uyển lại chẳng nhận ra Vương Lâm, mặc dù nàng nhớ tất cả. Tuy vậy, nhìn hình dáng kia, nàng không dám nhận lại người nam nhân năm ấy, người mà đã 200 năm nay nàng vẫn nhung nhớ từng ánh mắt, cử chỉ và giọng nói. Cuối cùng, sau một hồi trao đổi, Vương Lâm liền rời đi, gặp lại Trình Hiển, hai người liền đi tới một nơi gần đó giúp Trình Hiển tán gái. Sau khi giúp tên kia xong, Vương Lâm cũng liền trở về tiếp tục luyện đan. Thế nhưng, trong đầu vẫn không quên được hình bóng nữ nhân ấy. Nghĩ một hồi, Vương Lâm liền đem tạp niệm gạt bỏ, cứ thế tiến hành tu luyện và điều chế đan dược. Vài tháng qua đi, tu vi cũng đạt tới ngưng khí kỳ tầng 15. Tiếp theo, Vương Lâm chuẩn bị đột phá trúc cơ kỳ. Thế nhưng, muốn đột phá chỉ có 3 phương pháp, một là sử dụng trúc cơ đan, hai là đoạt cơ, ba là có tiền bối Nguyên Anh trợ giúp. Trong những điều này, Vương Lâm chỉ có thể chọn điều chế trúc cơ đan mà thôi. Bởi thế, anh ấy liền nhờ Trình Hiền lấy cho mình phương pháp luyện chế. Và tất nhiên, tên kia không ngại ngần mà liền đồng ý giúp đỡ. Sau đó, khi có được phương pháp, Vương Lâm liền tiến hành luyện chế, một hơi thành công 13 viên trúc cơ đan. Chuẩn bị xong hết, Vương Lâm liền tiến hành đột phá. Cuối cùng, dựa vào công pháp cổ thần quyết, bên cạnh đó dùng hết 8 viên trúc cơ đan, Vương Lâm cũng thành công. Hơn nữa, sau khi đột phá, Vương Lâm cảm giác cơ thể mình so với lần đoạt cơ đằng lệ còn mạnh hơn rất nhiều. Cảm giác cơ thể sung mãn, Vương Lâm liền một hơi hấp thu liền lúc 5 viên trúc cơ đan còn lại. Dựa theo công pháp cổ thần quyết tu luyện, một lần nữa tu vi nhảy vọt lên trúc cơ đỉnh phong. Thế nhưng sau khi tu luyện xong, trở ra, Vương Lâm liền phát hiện Trình Hiền gặp nạn. Bởi vậy, phân thân Vương Lâm lập tức thu liễm, bản thể ma đầu lại một lần nữa xuất hiện và dung hợp lại làm một. Sau đó khi trở ra, với nhãn quan sắc bén, Vương Lâm phát hiện con vượn bỏ mạng trước cửa phòng mình là hạ phẩm linh thú có hồn thể. Bởi thế, Vương Lâm đã cứu nó và thu làm ma đầu thứ 3. Thế nhưng ma đầu này, Vương Lâm lại để nó tự sinh tự diệt, bởi thế hiện tại vẫn chưa ngưng hình. Gần đó, khi Vương Lâm xuất hiện, Lý Mộ Uyển dựa vào hồn huyết nam nhân để lại, liền phát hiện ra tung tích anh ấy đã liền chạy tới. Và liệu rằng tiếp theo đây, Lý Mộ Uyển có nhận ra Vương Lâm không? Cùng mình theo dõi ở những video tiếp theo nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!